Ở công thức này thì chúng ta sẽ cần đến cà chua. Quả cà chua này tôi đã rửa sạch và cho vào đóng đá các bạn nhé. Bây giờ chúng ta sẽ bao nhỏ quả cà chua này. Chúng ta đã có thành quả cà chua bào các bạn nhé. Tiếp đến chúng ta sẽ cho sữa chua không đường. Một thìa mật ong. Sau đó các bạn hãy trộn đều hỗn hợp. Để cho hỗn hợp được sánh hơn thì chúng ta sẽ dùng đến bột ngô. Các bạn hãy cho thêm bột ngô. Các bạn đảo đều. Khi hỗn hợp thành một dạng sệt như thế này là được các bạn nhé. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách dùng. Các bạn trước khi đắp hỗn hợp này lên trên da mặt thì chúng ta phải làm sạch da mặt trước. Sau đó chúng ta cho hỗn hợp lên. Các bạn đắp ở trên mặt. Các bạn đắp ở trên mặt 20 phút. Chúng ta sẽ dùng cái đắp mặt nạ giấy các bạn nhé, để cho giấy nó thấm thì nó sẽ không bị chảy ra người. Đó. Các bạn đắp và massage ở trên mặt 20 phút. Sau đó các bạn hãy rửa lại bằng nước ấm. Một tuần các bạn hãy thực hiện từ 3 đến 4 lần để có kết quả tuyệt vời. Các bạn sẽ thấy sự thay đổi khác biệt của làn da. Tác dụng sẽ xe lỗ chân lông, xe khít lỗ chân lông, giảm mụn, giảm thâm nám, làm trắng da hoàn hảo, da trắng hồng. Đó, các bạn thấy chưa? Chỉ một lúc thôi là nó sẽ khô, nó sẽ không bị chảy nữa. Tốt nhất là chúng ta nên dùng mặt nạ giấy phủ lên, xong chúng ta sẽ phủ lên cái lớp đắp mặt nạ này các bạn nhé.